Chào mừng quý vị quay trở lại với bản tin thời sự quốc tế ngày 11 tháng 9 của FDMC. Chương trình hôm nay sẽ có một số thông tin nổi bật sau đây. Giữa căng thẳng ở khu vực Đông Á, vì sao Mỹ điều 3 tàu khu trục đến Nhật Bản trong chưa đầy một tháng. Trong lúc đó, lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản tiến hành tập trận quy mô toàn quốc. Nhưng lúc vị thế Mỹ lung lay vì khủng hoảng ở Afghanistan, các chiến binh sói của chính quyền Bắc Kinh lại có cơ hội luyện võ. Mang tính cà khịa cao, Trung Quốc chế nhạo Washington nói Taliban dùng máy bay Mỹ làm đu quay. Các tin nóng khác, Hạ viện Hoa Kỳ nỗ lực giúp Đài Loan gia nhập Liên Hợp Quốc. Quân đội Myanmar đấu súng với phe đối lập, phóng hỏa đốt nhà sau giao tranh. Nga điều thêm 30 xe tăng chủ lực áp sát biên giới Afghanistan. Đáng chú ý, Trung Quốc sẽ viện trợ Việt Nam thêm 3 triệu liều vaccine trong năm nay. Tất cả sẽ có trong bản tin của FBNC ngay sau đây. Giữa lúc Trung Quốc liên tục đe dọa cảnh báo đến Tokyo và Đài Bắc khi hai bên càng thắt chặt mối quan hệ, Mỹ vừa qua đã điều tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Dewey đến Nhật Bản. Đây cũng là nơi có căn cứ hải quân lớn nhất của Washington ở vùng Viễn Đông. Theo trang Star and Strike, Dewey là tàu khu trục thứ 3 đến căn cứ quân đội Mỹ ở Nhật Bản trong chưa đầy một tháng. Hạm đội 7 thuộc Hải quân Mỹ cho hay, Dewey sẽ thay thế cho tàu USS Gilbert Weaver, vốn đã rời Yokosuka vào ngày 18 tháng 8 để bảo trì theo lịch trình. Trước đó, hai chiếc USS Higgins và USS Howard cũng đã cập cảng vào ngày 16 tháng 8 để thay thế cho hai tàu khác. Theo đại úy Jack Sasson, tàu Dewey mang đến năng lực và khả năng sát thương, cho phép hạm đội 7 của Mỹ bảo vệ lợi ích của mình và các quốc gia cùng chỉ hướng. Trong một diễn biến khác, tuần qua, tàu sân bay hùng mạnh nhất của Anh là SMS Queen Elizabeth cũng vừa cập cảng Nhật Bản, đánh dấu bước khởi đầu của việc London hiện diện quân sự thường trực tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương nhằm kiềm hãm quyền lực trỗi dậy của Bắc Kinh. Theo Reuters, sau khi nhóm tác chiến tàu sân bay Anh về nước, hai tàu tuần tra vẫn sẽ hiện diện 5 năm hoặc lâu dài hơn ở khu vực. Trong khi đó, Nhật Bản cũng đang huy động 100.000 binh sĩ cho cuộc diễn tập lớn nhất của lực lượng phòng vệ mặt đất sau 28 năm. Thông báo về cuộc diễn tập được đưa ra sau khi các quan chức ở Tokyo nhiều lần bày tỏ ủng hộ dành cho Đài Loan. Trong đó, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishinobu nhấn mạnh nước này không thể đứng nhìn nếu Trung Quốc tấn công sáp nhập hòn đảo. Theo CNA, các cuộc tập trận dự kiến diễn ra từ ngày 15 tháng 9 đến cuối tháng 11. Trang tin tức địa phương 373news.com của Nhật Bản cho biết, mục đích của sự kiện này là nhằm tăng cường khả năng quốc phòng và chống lại các hoạt động hàng hải thường xuyên và hung hãn hơn bao giờ hết của Trung Quốc. Trang tin này tiết lộ lần cuối cùng lực lượng phòng vệ mặt đất tổ chức các cuộc tập trận trên quy mô toàn quốc là vào năm 1993. Các cuộc tập trận sắp tới dự kiến có sự tham gia của 20.000 phương tiện, 120 máy bay và tàu tư nhân. Bên cạnh đó, Hải quân, Không quân và quân đội Hoa Kỳ đóng tại Nhật Bản cũng sẽ hỗ trợ cho lực lượng phòng vệ mặt đất. Được biết, những ai góp mặt vào cuộc tập trận đều được xét nghiệm PCR và tuân thủ các biện pháp ngăn chặn sự bùng phát của Covid-19. Với sự sụp đổ chóng vánh của chính quyền thân Mỹ ở Kabul, các chiến binh sói của Trung Quốc lại có thêm cơ hội để luyện võ. Trung Quốc vừa qua tiếp tục chế nhạo Mỹ và đế chế một thời huy hoàng ở Afghanistan khi một quan chức Bắc Kinh chia sẻ đoạn phim ghi lại cảnh các binh sĩ Taliban sử dụng máy bay Hoa Kỳ làm đu quay. Hãng RT hôm 10 tháng 9 đưa tin, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên đã đăng trên Twitter đoạn video trên với lời khẳng định Afghanistan là nghĩa địa của các đế chế và những cỗ máy chiến tranh. Trong video là hình ảnh các tay súng Taliban buộc một sợi dây vào cánh cửa của chiếc máy bay, chế tạo thành đu quay làm trò tiêu khiển. Ông Triệu vốn nổi tiếng là một trong những chiến binh sói hăng hái nhất của chính quyền Bắc Kinh. Ông thường xuyên bình luận về quyết định Mỹ rút quân khỏi Afghanistan, thậm chí so sánh sự kiện với chiến dịch thất bại ở Việt Nam hồi năm 1975. Theo RT, chiếc máy bay trong đoạn video có thể đã lọt vào tay Taliban sau sự sụp đổ của chính phủ Afghanistan. Mặc dù phần lớn số vũ khí, khí tài đã bị phá hủy khi Mỹ và đồng minh rút quân khỏi nước Nam Á, thế nhưng Taliban vẫn không được hưởng quân trang trị giá hàng tỷ đô la của NATO và Afghanistan. Theo Defense News, trích dẫn báo cáo hồi tháng 7 của Tổng thanh tra đặc biệt về tái thiết Afghanistan, Không quân Afghanistan sở hữu 23 máy bay cường kích A-29, 4 vận tải cơ C-130, họ cũng vận hành khoảng 150 trực thăng, bao gồm máy bay vận tải đa nhiệm UH-60 Blackhawk của Mỹ. Quay trở lại với đấu trường ở khu vực Đông Á,
Đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu, chung mục tiêu đối đầu với âm mưu bành trướng và yêu sách ngang ngược của Trung Quốc. Nhật Bản và Đài Loan đang xích lại gần nhau và ngày càng nâng cấp mối quan hệ hợp tác song phương. Hôm 8 tháng 9, Giám đốc điều hành của Viện Chính sách Đài Loan NextGen Foundation, Chen Contin cho rằng quan hệ Đài Loan-Nhật Bản đang tiến tới bước đột phá sau cuộc họp 2+2 gần đây giữa các nhà lãnh đạo từ Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP của Đài Loan và Đảng Dân Chủ Tự do LDP của Nhật Bản. Ông Chen cho biết bản thân cuộc hội đàm là minh chứng cho quan hệ song phương nồng ấm giữa hai bên. Thay vì gặp nhau tại các nước thứ ba ở châu Âu như trước kia, các nhà lãnh đạo lại thảo luận cởi mở trên lãnh thổ Đài Loan. Ông Chen tiết lộ, Đài Loan Nhật Bản đã xây dựng tình hữu nghị vững chắc giống như giữa Hoa Kỳ và Nhật Bản, ám chỉ đến một thỏa thuận gần đây cho phép tập đoàn sản xuất chất bán dẫn Đài Loan TSMC mở một nhà máy ở tỉnh Kumamoto, Nhật Bản. Ông nhấn mạnh, việc tăng cường hợp tác trong lĩnh vực công nghệ có tầm quan trọng chiến lược, mang lại lợi ích song phương thiết thực. Ông cũng chỉ ra thêm một số bước tiến trong ngoại giao Nhật Đài, từ việc tặng vaccine đến việc hoạt động trao đổi thương mại mua dứa tự do. Vì chuyên gia cho rằng phản ứng dữ dội trong dư luận quốc tế chống lại Trung Quốc là hệ quả tất yếu cho những hành vi ngang ngược của Bắc Kinh. Việc chống lại sự xâm lược của Trung Quốc đã đưa thế giới xích lại gần nhau hơn, trong đó có Đài Loan và Nhật Bản, ông nói. Vào tháng 7, Phó Thủ tướng Taro Aso đã quán triệt với các nhà lập pháp Nhật Bản rằng Tokyo phải bảo vệ Đài Loan trong trường hợp Trung Quốc xâm lược vì sự an nguy của Đài Loan liên quan mật thiết đến sự sống còn của Nhật Bản. Không chỉ kề vai sát cánh cùng Nhật Bản, Đài Loan còn nhận được sự hỗ trợ to lớn từ Hoa Kỳ trong cuộc chiến chống lại sự ngang ngược của Trung Quốc. Không chỉ giúp hòn đảo nâng cao sức mạnh quân sự, Washington còn đưa Đài Loan đến gần hơn với vũ đài ngoại giao quốc tế, tranh thủ sự ủng hộ của thế giới. Hôm 10 tháng 9, hai thành viên của Hạ viện Hoa Kỳ đã viết một lá thư cho đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, yêu cầu bà thể hiện sự ủng hộ dành cho Đài Loan, đưa hòn đảo trở lại là thành viên của Liên Hợp Quốc. Hai hạ nghị sĩ đảng Cộng hòa Scott Perry và Tom Tiffany đã viết thư cho Đại sứ quán Hoa Kỳ Linda Thomas-Greenfield, kêu gọi bà ủng hộ chính nghĩa, nhiệt tình giúp đỡ Đài Loan thông qua các phiếu bầu. Các thành viên Quốc hội cho rằng, việc Đài Loan bị loại khỏi Liên Hợp Quốc trong 50 năm qua là không thấu tình đạt lý, đồng thời nói thêm rằng Đài Loan nên nhận được các quyền và sự đối xử công bằng như các quốc gia khác trên thế giới. Trong thư, hai chính trị gia đề cập Đài Loan là một trong 20 nền kinh tế lớn của thế giới, là đối tác thương mại lớn thứ 10 của Hoa Kỳ về hàng hóa và là nhà lãnh đạo toàn cầu trong ngành bán dẫn. Họ cũng chỉ ra sẽ là bất công cho Đài Loan vì Hoa Kỳ cũng công nhận tư cách thành viên Liên Hợp Quốc cho các quốc gia khác như Cuba, Iran, Triều Tiên và Syria. Hai ông Perry và Tiffany nói rằng việc đối xử Đài Loan ngang hàng với Trung Quốc là sự tôn trọng nền dân chủ và trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Đảng Cộng hòa yêu cầu bà Thomas Greenfield phản hồi kế hoạch giúp Đài Loan gia nhập Liên Hợp Quốc trước ngày 14 tháng 9. Được biết, Liên Hợp Quốc sẽ khai mạc Đại hội đồng lần thứ 76 vào ngày 14 tháng 9 tới. Cuộc tranh luận chung và các cuộc thảo luận về các vấn đề toàn cầu dự kiến diễn ra từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 9. Như những lần trước, Đài Loan hy vọng các đồng minh ngoại giao sẽ lên tiếng ủng hộ những nỗ lực đóng góp cho cộng đồng toàn cầu của hòn đảo, tránh bị Trung Quốc bác bỏ. Cũng liên quan đến khu vực châu Á, quân đội Myanmar và lực lượng phòng vệ vừa có cuộc đụng độ đẫm máu khiến ít nhất 10 người thiệt mạng, theo truyền thông và người dân địa phương cho hay. Cụ thể, phát ngôn viên quân đội Jamintun nói với People Media rằng nhiều binh sĩ tấn công bằng súng và vũ khí tự chế khi họ tiến vào làng Minta ở miền Tây nước này. Ông Sa còn cho biết, trong lúc truy tìm các thành viên của lực lượng phòng vệ, họ đã bắn chết một số tay súng nhưng không nêu con số cụ thể. Quân đội cũng đã tịch thu 23 khẩu súng và châm lửa đốt cháy một số ngôi nhà sau cuộc giao tranh, hãng tin CNA cho hay. Trong khi đó, một số báo ở Myanmar loan tin có khoảng 10 đến 15 người đã thiệt mạng trong vụ đụng độ. Theo lời người dân ở khu vực lân cận, người dân làng Minta đã hoảng loạn bỏ chạy vào rừng sâu hoặc trú ẩn ở tu viện địa phương khi nghe thấy tiếng súng. Myanmar rơi vào khủng hoảng chính trị kể từ khi cuộc đảo chính hồi tháng 2, khi quân đội lật đổ chính phủ dân sự và lên nắm quyền. Kể từ đó tới nay, phong trào biểu tình và phản kháng đã nổ ra trên nhiều khu vực. Tuần qua, phe đối lập đã kêu gọi phát động một cuộc nổi dậy trên cả nước, chống lại chính quyền quân sự. Đáp lại, quân đội cáo buộc động thái này đang gây bất ổn đất nước, cản trở chương trình tiêm chủng ngừa Covid-19. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, trong bối cảnh bất ổn tiềm tàng ở nước láng giềng Afghanistan, Nga vừa thông báo sẽ triển khai 30 xe tăng chủ lực đến căn cứ đồn trú ở Tajikistan nhằm tăng cường khả năng phòng vệ của các lực lượng vũ trang Nga tại khu vực. Theo hãng tin Interfax, căn cứ đồn trú số 201 ở Tajikistan là một trong số căn cứ quân sự lớn nhất của Nga ở nước ngoài.
và nằm dưới quyền chỉ huy của quân khu trung tâm. Moscow đã tiến hành nhiều cuộc tập trận quân sự ở Tajikistan cũng như triển khai hàng loạt vũ khí mới đến căn cứ này kể từ sau sự sụp đổ chóng vánh của chính quyền thân Mỹ ở Kabul. Trước tình hình bất ổn tại Afghanistan, Moscow không khỏi lo ngại làn sóng người tị nạn và các phần tử Hồi giáo cực đoan sẽ đổ về khu vực Trung Á, làm mất ổn định khu vực sườn phía nam của nước Nga. Được biết, biên giới giữa Tajikistan và Afghanistan dài 1.344 km, chủ yếu là địa hình đồi núi và rất khó kiểm soát. Một thông tin đáng chú ý vừa qua là chuyến thăm của Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị đến Việt Nam. Reuters hôm nay 11 tháng 9 đưa tin, Trung Quốc sẽ viện trợ thêm 3 triệu liều vaccine cho Việt Nam trong năm nay, nâng tổng số vaccine viện trợ của Trung Quốc lên 5,7 triệu liều. Thông báo được đưa ra sau cuộc gặp giữa Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh và Ngoại trưởng Vương Nghị. Bên cạnh đó, vào hôm 10 tháng 9, Việt Nam đã đề xuất phê duyệt khẩn cấp vaccine Hayafvac. Vaccine do Trung Quốc sản xuất và đóng gói tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Đây là vaccine ngừa COVID-19 thứ 7 được lưu hành tại Việt Nam. Liên quan đến chuyến công du của Ngoại trưởng Vương Nghị, ngoài Việt Nam, quan chức Bắc Kinh còn đến thăm Campuchia và Singapore và sau đó tới Hàn Quốc. Theo giới phân tích, bên cạnh mục tiêu thúc đẩy quan hệ song phương với các nước, chuyến thăm của ông Vương Nghị cho thấy Trung Quốc rất coi trọng mối quan hệ với các nước nằm ở phía nam biên giới của họ. Việc lựa chọn điểm đến lần này cũng đã phản ánh mức độ quan tâm của Trung Quốc với những quốc gia cụ thể trong khu vực. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng nhất về tình hình thế giới. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.